Những khoảnh khắc dịu dàng của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh trong gara ngầm vẽ nên bức tranh mới về mối quan hệ cha mẹ, con cái dưới danh nghĩa tình yêu. Mới đây, một phóng viên giải trí đã đăng tải một bộ ảnh lên mạng xã hội ghi lại cuộc gặp gỡ tình cờ của Phùng Thiệu Phong và con trai anh. Khoảnh khắc ấm áp và hạnh phúc này nhanh chóng thu hút sự chú ý của đông đảo cư dân mạng và củng cố thêm hình ảnh một người cha tốt của anh. Ngày hôm đó, trợ lý của Phùng Thiệu Phong đến bãi đổ xe ngầm trước, nắm tay Hương Hương, sau đó trao đứa trẻ cho bảo mẫu của Triệu Lệ Dĩnh, đồng thời chuyển đồ trên tay cho tài xế của Triệu Lệ Dĩnh. Sau đó, Phùng Thiệu Phong cũng ăn mặc giản dị đi theo sát phía sau. Anh ta đeo mặt nạ trên mặt, đội mũ bóng chày trên đầu và xắn tay áo lên một cách thoải mái. Anh ta bước đi với những bước dài. Sau khi chắc chắn Xiang đã rời đi, ánh mắt ông tràn đầy sự miễn cưỡng, tình cảm sâu sắc dành cho con trai đều được bộc lộ trong suốt quá trình chia tay. Vào đêm khuya trong bầu không khí mờ ảo của Bắc Kinh, một gara ngầm có vẻ không mấy nổi bật đã lặng lẽ tổ chức một ngày lễ bàn giao đầy cảm động. Vào một đêm bình thường của tháng 3 năm 2025, Phùng Thiệu Phong mặc một chiếc áo nỉ đen đơn giản. Mặc dù chiếc mặt nạ che phủ hầu hết khuôn mặt nhưng vẫn không thể che giấu được đôi mắt đầy ấm áp. Anh nhẹ nhàng đưa bàn tay nhỏ bé mềm mại của mình ra, đó là thành quả tình yêu của anh với Triệu Lệ Dĩnh, hãy nghĩ mà xem. Cảnh này là lần đầu tiên hai người xuất hiện cùng nhau trước công chúng sau khi ly hôn cách đây 4 năm. Không có sự chú ý, chỉ có sự quan tâm và miễn cưỡng dành cho con cái của họ. Ngày xưa, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã yêu nhau khi cùng đóng chung một bộ phim, Đường Enoin Your Destiny, cho đến khi bước vào lễ đường. Tình yêu của họ đẹp như một câu chuyện cổ tích. Tuy nhiên, thực tế luôn phức tạp hơn kịch bản. Sự vướng mắc trong mối quan hệ giữa mẹ chồng và nàng dâu, cùng sự cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình cuối cùng đã khiến cuộc hôn nhân này kết thúc vào năm 2021. Nhưng cuộc ly hôn không biến họ thành kẻ thù. Thay vào đó, họ cùng nhau đảm nhận trách nhiệm nuôi dạy con cái theo cách trưởng thành và lý trí hơn. Trong 4 năm qua, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh triết lý cha mẹ, con cái khi ly hôn không làm giảm tình yêu thông qua hành động của họ. Mặc dù bận rộn với sự nghiệp diễn xuất, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn dành thời gian bay đến Thượng Hải để đưa con đi tham quan triển lãm và học hỏi kiến thức. Trong khi Phùng Thiệu Phong đã từ chối nhiều lời mời tham quan học và sử dụng tình bạn để lấp đầy mọi khoảng trống trong quá trình phát triển của con mình. Hãy nghĩ xem, dưới sự chăm sóc chung của họ, cậu bé đã lớn lên từ một đứa trẻ mới biết đi thành một cậu bé 5 tuổi hoạt bát và đáng yêu, thừa hưởng đôi mắt hạnh nhân của mẹ và dáng người cao ráo. Thẳng thắn của cha, với huy hiệu phim truyền hình có sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh treo trên cặp sách, và trở thành fan hâm mộ trung thành nhất của mẹ. Cuộc bàn giao trong gara ngầm này không chỉ là sự tương tác đơn thuần giữa cha mẹ và con cái, mà còn là sự truyền tải cảm xúc tinh tế. Chiếc áo len đen của Phùng Thiệu Phong và chiếc áo len trắng của Triệu Lệ Dĩnh dường như là sự kết hợp đen trắng định mệnh. Hãy nghĩ đến con búp bê Ultraman trên tay cô ấy. Đó chính là món quà mà Triệu Lệ Dĩnh đã hứa với con trai mình trong buổi phát sóng trực tiếp. Sự chăm sóc tinh tế và tỉ mỉ này thực sự rất cảm động. Xe bảo mẫu rời đi, đầu ngón tay vô thức chạm vào chìa khóa xe, đó chính là món quà sinh nhật mà Triệu Lệ Dĩnh tặng anh cách đây 3 năm. Tình cảm sâu sắc này chưa bao giờ biến mất ngay cả sau khi ly hôn. Trên phương diện dư luận, phản ứng của cư dân mạng rất nhiệt tình và phức tạp. Từ đồn đoán về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tái hôn đến lời khen ngợi lại sách giáo khoa chu đáo nhất dành cho tiền bối, lượng tìm kiếm các từ khóa hot đã tăng vọt chỉ trong vài giờ. Mọi người nhận thấy rằng mặc dù cặp đôi này không còn là vợ chồng nữa nhưng tình yêu thương họ dành cho con cái chưa bao giờ giảm sút. Họ đã chứng minh bằng hành động của mình rằng ly hôn không có nghĩa là cắt đứt quan hệ gia đình, mà là một cách để cùng nhau bảo vệ sự phát triển của con cái. Như chúng ta đã biết, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ tuyên bố ly hôn vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, trước khi đám cưới trong mơ của họ trở thành hiện. Thông báo chính thức của họ là, ở những năm tháng còn dài,
Quá khứ thì tươi đẹp, và chúng tôi mong muốn một tương lai còn tươi sáng hơn nữa. Trên thực tế, họ đã làm được điều đó. Ngay cả sau nhiều năm xa cách, họ vẫn có thể cùng nhau bảo vệ con đường phát triển của các con một cách hòa bình. Điều này đã nhận được sự hoan nghênh rộng rãi. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên chia sẻ những khoảnh khắc thân mật bên các con trên trang mạng xã hội cá nhân. Đôi khi là cảnh tượng ấm lòng khi cùng nhau đến thăm sở thú Trùng Khánh. Đôi khi là hình ảnh cô chơi đùa cùng các con trong giờ nghỉ giải lao, và cũng có khoảnh khắc khó quên khi cùng nhau xem chương trình bắn pháo hoa của anh Cai Gu Kim. Hình ảnh người mẹ tốt của bà từ lâu đã ăn sâu vào lòng mọi người. Gần đây, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp diễn xuất. Bộ phim Hoa Hướng Dương có sự tham gia của cô dự kiến sẽ được phát hành đăng tải các thông tin quảng cáo trên các trang mạng xã hội cá nhân. Vẫn đăng hình ảnh dinh bao tận tụy. Ngày 26 tháng 3, cô lại một lần nữa chia sẻ poster phim để quảng bá. Trong poster, Cao Nguyệt Tường do cô thủ vai đang chạy rất nhanh với đôi mắt sắc lạnh đầy sợ hãi. Bức ảnh này khiến mọi người mong chờ màn trình diễn của cô. Tôi tin rằng cô ấy sẽ một lần nữa giành được tình cảm của nhiều người hâm mộ bằng khả năng diễn xuất tuyệt vời và vẻ đẹp nổi bật của mình. Mô hình nghệ cộng sinh ly hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ chuẩn mực cha mẹ quá con trong ngành giải trí. Họ dùng câu chuyện của mình để nói với thế giới rằng ngay cả khi cuộc hôn nhân kết thúc, trách nhiệm và tình yêu của cha mẹ sẽ không bao giờ mất đi. Triệu Lệ Dĩnh đã có những bước đột phá mới trong sự nghiệp và trở thành nữ diễn viên tài năng được đề cử giải thưởng Magnolia. Dùng sự thành công trong sự nghiệp để tạo tiền đề cho tương lai của con. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong đã chuyển mình từ một diễn viên được gắn mác tay chơi thành một người ông bố cuối tuần hết mực yêu thương con cái. Mạng xã hội của anh tràn ngập những hình ảnh ấm áp thường ngày khi anh cùng con đi cắm trại và học cờ vây. Từ lời tuyên bố ngọt ngào thông báo chính thức, đến lời chia tay hợp lý mỗi người một ngả, đến sự chung sống trưởng thành của cộng đồng cha mẹ ngày nay. Diễn biến tình cảm của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chứng kiến sự thay đổi trong quan điểm về hôn nhân và tình yêu trong ngành giải trí. Họ dùng câu chuyện của mình để diễn giải ý nghĩa thực sự của tình yêu và tình cảm gia đình. Tình yêu có thể qua đi, nhưng tình cảm gia đình sẽ mãi tỏa sáng như ánh sao. Như cư dân mạng đã nói, họ không thua kém tình yêu, họ chỉ tìm ra cách yêu rộng mở hơn mà thôi. Từ từ lái ra khỏi tầng hầm và ánh đèn pha xuyên qua màn đêm. Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng hạ cửa sổ xuống và nói gì đó với con trai. Hương Hương quay lại và làm động tác sóng ánh siêu phàm với Phùng Thiệu Phong qua lớp kính. Hành động trẻ con này dường như là chú thích tốt nhất cho cảm xúc của họ. Tình yêu của họ từng rực rỡ nhưng ngắn ngủi như pháo hoa, nhưng giờ đây, họ đã biến tình yêu đó thành ánh sao bảo vệ con cái họ, tỏa sáng mãi mãi trên quỹ đạo của chúng. Trong hệ sinh thái ngành giải trí nơi ly hôn là hận thù, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã dùng câu chuyện của họ để viết nên một khả năng khác. Dù tình yêu không còn nữa, thì bản chất và tình yêu làm cha mẹ sẽ không bao giờ mất đi. Bằng hành động của mình, họ đã nêu gương mới cho các gia đình ly hôn, chứng minh rằng ngay cả khi hôn nhân tan vỡ, họ vẫn có thể cùng nhau đảm nhiệm trách nhiệm nuôi dạy con cái và tạo ra môi trường phát triển tràn đầy tình yêu thương và sự chăm sóc cho con cái. Câu chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh là sự phản ánh sâu sắc về mối quan hệ gia đình hiện đại. Câu này cho chúng ta biết rằng tình yêu có thể có hạn, nhưng tình cảm gia đình là vĩnh cửu. Nhân danh tình yêu, họ cùng nhau vẽ nên bức tranh cha mẹ con ấm áp và tươi đẹp. Trở thành bức tranh toàn cảnh độc đáo trong làng giải trí. Chúng ta hãy cùng cầu chúc cho Xiang Xiang có thể lớn lên khỏe mạnh và hạnh phúc dưới sự chăm sóc của cha mẹ và có một tương lai tràn đầy tình yêu thương và hy vọng. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn hòa hợp với nhau như vậy, người ta không khỏi mong đợi tương lai họ lại có thể cùng nhau nỗ lực vì sự phát triển khỏe mạnh và hạnh phúc của con cái. Cũng như hoàn thành trách nhiệm làm cha mẹ một cách trọn vẹn. Đồng thời, chúng tôi tha thiết hy vọng rằng họ có thể tiếp tục mang đến cho chúng ta nhiều